Oh, baby. I'd love to. Don't cry. Oh, no. My baby, don't cry. We're here! Over there! Doing something? I got an idea! Yeah! Come on, everybody. What a lovely baby. La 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 la. Whoops. Yeah, you'd better reload. Well, Gordon Freeman. Where are you? I miss you, my baby. Oh, really? I don't want to live. I'm sorry. Hit in the gut. Ah! Stop it, Freeman! Get out of here, man! Over there! Over there! Sorry, Doc. Sorry, Doc. Hey, baby. Over here. My baby. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm Over there. 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh, yeah. My baby. Gummy, gummy, Over there. gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Hey, baby. Hey, over here. Dead? Oh my God! It's. I'd love to. Crazy! Hooray! Hooray! Chúc mừng cho thằng đẹp nha. Em phải lớn đại ca. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nào đệ hồi nếp đi. Em thử mấy nhá. Em đại ca. Ô, bây giờ đệ ước đi. Nhanh lên. Good gravy! Ôi, đại ca ơi, bánh của em đâu hết rồi? Mất à? Ta vừa thấy ở đây cơ mà. Wow! Sao mất nhỉ? Bánh như sao phải tao kìa? Nani? Một
bánh của em rồi. Đấy kìa, chắc con này lấy bánh của em rồi. Này, có phải mày lấy bánh của tao không? Phải tôi. Này. Định chạy à? Mày định chạy đâu? Lúc nãy mất giống em rồi. Phải đi. Hey you. Hey. Ui giời, đại ca. Bảo đi về cơ mà. Em tưởng đại ca đi trả tù. Về đây. Ngon đâu rồi? Rồi bạn nó mình sẽ nhận chưa? Ok. Well, whistle me Dixie. Wow. Thơm thế nhỉ? Ngon lắm đây. Ô Linh nè. Bảo mà. Ui, bánh sinh nhật ngon như đại ca. Mày thì cây sách của anh thế nào? Ăn đâu rồi? Thế mới đại ca đi ăn. Anh từ từ với em, đốt nến em. Mày cứ cắm lại đi mày. Ca động cái đi. Ai chụp cái. Đốt lên. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Cắt cho anh em ơi. Cái này em. Còn đấy. Ui. Tao thử thế nào. Đừng đi anh ơi. Cắt đi để em cắt cho. Wow. Ôi, đóng em mời các em. Đây, lấy của chú đi. Ngon không đại ca? Ngon lắm đại ca. Great Caesar's ghost! Hơi ngọt mày nhỉ? Hơi béo đấy, ăn nhiều cái đường ấy. Nani? Thôi em không dùng biết đâu đại ca. You don't see that every day. Ôi mà nay sinh nhật mày sinh nhật tao vậy? Nhật em đại ca ngọt quá. Thế mà như sinh nhật tao vậy? Chúng nó rồi nhỉ? Bánh sinh nhật của mình. What a box!
ăn cái nào đâu, thằng này ăn thôi mà. Đại ca ăn nhiều hơn em mà. Không, nó đấy, nó. Đại ca, nó. Sick a leg. Bring your car up here and I'll open the gate for you. Scanners! Run for your life! Run for your life! Combine! Mày thê tí thì chết. Nó đâu rồi nhỉ? Lại để đấy chạy thoát rồi. Cái xả răng này. Được chưa? Xả răng. Một hai. Cái xả răng cho nó hai này. Không, nó không biết là em ăn đâu, nó còn đủ vạ con kia rồi. Thôi. Nào. Tỉnh bơi nhá. Nào, lùi lại. Lùi nữa. Em đi qua mình nữa. Chưa được đâu, nữa, tí nữa. Đó nha. Hai thằng vẫn đang xì rồ. Nào, 1 2. Cái bánh của em với anh cô em với anh ở đây mà cái bánh của em nó chạy đâu rồi là. Nào, 1 2 3. Cái bánh như phải sao? Bỏ khoang nó. Nào. 1 2 3. Nào, mai giờ bắn nó chạy rồi ăn thì bánh xiết ăn. Đúng không? Đừng khụy mông xuống mà chỉ hơi cúi đầu xuống rồi. 1 2 3. Đã bắn chưa? Rồi. 2 3. Cái cày 1 2. Tốt lửa đây, Khoa bảo là tốt lửa 1 2 3. Không đốt đấy đâu, đốt gì đấy, đốt đấy cháy thì được. Đốt trên rồi nhá. Đốt trên ở đốt khóa bông lại nào. Tao cầm cho mày đốt. Nào lại nào, 1 2. Không cần cầm lên đâu. Không xấu là bắt đầu là lại á, lại cả rồi nhá. 1 2 3. Có được đấy. Ok đấy. We got the bomb. Bomb acquired. What is that? Oh! All right. Good. Oh no! Disgusting. Keep moving, Dr. Freeman. Nani? No, tao chỉ cần gặp chị Đại. Catastrophe. Killpocalypse. Okay. Killionaire. Move it!
Ngồi đây. Yes, sir. I informed them. What's the matter with you? Good idea, Dr. Freeman. Ok, chị đưa chú nửa tiền trước, xong việc chị sẽ đưa nốt. Thank you very much. Good gravy. You want a piece of me? Come get some. Anh bắt cho cô. Dạ, em xin cảm ơn anh ạ. Anh về ạ. The yummy baby squirrel. Hey baby. What are you nuts? What? All that way? Anh em đây. What's the matter with you? Đây. Được chưa? Nhà đâu mà sơn xinh thế? Này nhá. Okay, I'm going. Well. Yeah, boy. All right. That's disgusting. Okay. Hey baby. Turret constructed. Chief Engineer. Tốt lắm. Lần sau cứ làm với chị sẽ thưởng nhiều tiền hơn. Okay, I'm going. Good luck in Nova Prospector. Hùng, không phải mới. Area secure! Thằng chó, mày sao nó đến đây à? Không, em không biết gì. Em không biết gì. Em không biết gì. Scanners! Scanners! That's disgusting. Oh no, no! No! Not now! Oh, my arm! Okay, I'm going. That's disgusting. Anh, em xin lỗi. Anh, em xin lỗi. Push! Không kia đâu! Nó chuồn rồi. Are you crazy? Are you out of your mind? Em xin lỗi.
Disgusting. Ah! Oh no, no! Có đáng không ông? Để xem tao thắng hay mày thắng. Nhìn thế này. Cũng được đấy. Hiya! Hiya! Watch and learn, boys. What a fox! Nó kìa. Thế rồi. Anh, từ từ. Xin lỗi. What's the matter with you? Ôi để tao xem đâu á. Ở đâu à? Nghiệm lại. Drag out! You don't see that every day. Stop the presses! Nó kìa. Kìa. Look out below! Incoming dropship! Incoming! Let's get moving. Keep moving, Dr. Freeman. Stop! Well, listen to this. Uh-oh! Oh, pretty please! Hai, ba. Cảnh cuối lấy cái cảnh đấy, nhưng mà cái chỗ cuối là thằng Tú nó niếc ra là cái chỗ đấy đừng có lấy nhá. 1, 2, 3. Một, 2, 3. Rồi, 2, 3. Rồi, đi xuống bắt đầu.
Rồi cày. Là bắt đầu này. Nhìn nhau đấy à? Nhìn nhau trong miếu mà. Không nhìn từ thằng 1, anh quay đi từ thằng 1. Sau này em quay sang đây cái anh đi sang thằng này khóc. 1 2 nhìn Linh, nhìn Linh. 1 2 1 2 3. Rồi cày này.